Hello anh em, Zippo nó để Mỹ chào các anh em nha. Anh em lên cho anh em 2 cây đời 6X nha anh em. Chúc anh em một ngày buổi tối vui vẻ và hạnh phúc nha. Nay lên cho anh em 2 cây đời 6X cho anh em chơi 65, 67 nha anh em. Anh em nào 67, 65 chốt chơi năm sinh alo em nha. Rồi lên cho anh em 1 cây 65 vô chủ đề anh em. Anh em chơi được cây nào hú em nha. Rồi cho anh em là có cọc mới có cọc mới có đi đơn nha anh em. Bên em anh em giao lưu anh em bên em giao lưu là có cọc mới có đi đơn, cọc em 100.000 em làm đơn gửi hàng nha anh em. Rồi lên cho anh em 2 cây 6X. Anh em chơi được cây nào hú em nha, ủng hộ em nha. 6X anh em ơi, 1680 bao ship nha. Chỉ có 1680, chủ đề thật 65, chủ đề về bắn cung này, bắn cung nha anh em. Thắt không mòn dinh hãng nha, thắt 2 mặt. Anh em là chơi năm sinh 65, chủ đề thắt ăn mòn dinh hãng, chủ đề bắn cung nha anh em. Chủ đề này bắn cung không biết em không hiểu về anh em search tra về chủ đề này nha anh em. Lề lối đẹp nè, đó chủ đề thắt ăn mòn dinh hãng 2 mặt nha anh em. 65 nè, thắt ăn mòn dinh hãng này, chữ ký gì nè. 65 là 1965 nha anh em. Một ngược 65, 65 là 1 chấm nha anh em. Đó 1 chấm nha, 1 chấm. Anh em soi kỹ mới thấy. Đó 1 chấm vỏ. Đời 65 là chỉ có 1 chấm thôi nha em. 1 chấm, 1 chấm bên trái này, chuẩn đời 65 nha. Đèn hơi chá nha anh em, lấy nét rồi mất nét. Đó 1 chấm nha, rõ nét. Về soi kỹ thấy 1 chấm Zippo, chữ xéo đít lộm, chuẩn hàng nội địa. Bát 25, bát 25 17191, rõ nét nha, chữ R. Đó 1 chấm duy nhất. 65, tổng thể cây 65 này là không có tì vết gì anh em.
không có cấn mop xước gì nha, lề lối đẹp, bát 1 chấm, nhỏ nét, không cấn mop té ngã nha nè. Bao anh em là không có tì quá gì nha. Âm hay nha anh em, âm là ben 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 nha, âm chuông. Rồi bảo anh em là 65 bát là ruột đẹp nha anh em, xước nhẹ thôi. Bát 25171191 USA chữ R rõ nét nè, một mặt chữ nha anh em, đời 65 một mặt chữ, mặt sau rất đẹp nha anh em. Ruột cỡ này là đẹp, chẳng săn zin nha, búa zin nè, tim bọt nha, lửa là lá lúa nha. Đó. Tim bọt, lửa gà, lá lúa, bánh xe là siêu bào, rõ nét, chốt tán là nguyên bản, bao anh em là nguyên bản hết nha. Ruột đẹp, một mặt chữ, bát 25171191, lửa gà, lá lúa, tim bọt, bánh xe zin bén, búa khỏe. Rồi chỉ có 1680 bao ship nha anh em. Nay lên anh em 2 cây xưa 6x cho anh em nào chơi năm sinh chơi nha. Âm hay nha anh em, âm là ben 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 nha. Rồi anh em nào chơi năm sinh lấy cái này chơi nha anh em, đẹp. Tổng thể đã qua sử dụng mà rất là đẹp, cứng cáp, không té ngã cấn dâm. Chủ đề thắt hai mặt, chủ đề về bắn cung nè, chữ ký nè, 65 1965 dinh hãng thắt nha, chủ đề dinh hãng nha nè. Em chơi 65 lấy cái này chơi nha anh em, 1 chấm duy nhất, đời 65 chuẩn đời, ruột một mặt chữ, ruột đẹp, âm hay. Rồi một một tám một sáu tám mươi nha anh em. Anh em là chơi năm sinh 65 lấy cái này chơi nha, hàng sưu tầm đời xưa nha anh em, 65. Rồi cây số 1 lên cho anh em cây số 2 nha, 67 nha anh em. Chủ đề thắt ăn mòn dinh hãng, chủ đề này chủ đề xây dựng nha anh em, công ty xây dựng. Giờ để cho anh em 1680 bằng giá luôn nha, anh em lấy cái nào chơi lấy, anh em chơi cái nào chơi để một đồng giá luôn, bao ship cho anh em chơi. Quay cho anh em xem tổng thể nha, lề đẹp nè, lề cứng nè, lề zin cứng cáp nha anh em, đẹp thẳng băng nha. Tổng thể cây dép này không có dấu vết, không có tì vết cấn xước móp méo gì nè, chưa có thay thế phụ kiện gì nha. 67 là 7 vạch đứng nha anh em,
trước 4 đứng, sau 3 đứng là chững đời 67 nha. Lề lối đẹp, không té ngã cắn dăm cắn móp, bao anh em không có tì quá chị nha. Chủ đề công ty xây dựng. Rồi mặt sau này, mặt sau có dính cái gì vết chấm chấm nhỏ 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 này. Cái này chưa xìa ba nha anh em, này xìa ba là bay hết mà chưa có xìa ba gì nha. Để nguyên đồng lên nước đẹp. Âm hay nha anh em. Âm là ben ben nha. 65. Đây 65. Một mặt chữ, tổng thể vuột đẹp. Một mặt chữ nha anh em, vỏ nét chữ vỏ nè, búa nè, zin nè, chốt zin nè. Quần đốt này chưa xước luôn nha anh em, vuột còn dày còn khá nha, xước nhẹ thôi. Rút dao vô phải lót bạch nha nè, không có chày tình trạng, bảo quản kỹ. Búa zin nè, chốt zin nè, chưa thay thế phụ kiện nè, sửa chữa gì nha. Tim bọt lửa gà lá lúa nha anh em. Bánh xe là siêu bào như pháo bông, lửa gà lúa nha anh em. Tim bọt đẹp cứng cáp. Tổng thể cái dép này vuột đẹp, một mặt chữ nha. 67. Em chơi năm sinh lấy cái này chơi nha anh em. 67 là tuổi mùi nha anh em. Sáu bảy tuổi mùi. Rồi anh em nào chơi năm sinh 65 67 thì alo em. Hàng 6x sưu tầm nha anh em. Chơi năm sinh anh em về sưu tầm chơi lấy hai cái này chơi nha anh em. Hai cái này anh em chốt. Anh em nào chơi năm sinh chốt alo em nha. Đó, bao ship cho anh em luôn. Trước khi anh em chốt giao hàng cho anh em, tặng cho anh em mấy viên đá hãng về xài, cho hộp, tặng hộp cho anh em, tặng hộp cho anh em về bảo quản nha anh em. Hộp linh kiện thôi chứ họ không có hộp zin theo zip nha. Đó, em vô về cho anh em về bảo quản trưng bày. 67 65. Rồi anh em chơi được hú em nha. Cái cây này là đẹp cứng cáp, hàng em tiện chọn không anh em ơi. Hàng lựa chọn không, đẹp đẹp mới lấy, còn mà xấu em muốn lấy nha. Xấu về té ngã cắn dăm cắn móp. Giá thì té ngã da chai thì dễ anh em ơi.
Còn hàng tuyển chọn là đẹp, cứng cáp, vuột đẹp, zin nguyên bản, chưa sửa chữa, giá tiền vừa túi tiền chơi, tiền nào của đó anh em ơi. Mấy trăm thì cấn móp chày xước, còn hàng đẹp chịu mấy vừa chơi, sưu tầm, hàng xưa nữa, lựa chọn tiện cho anh em chơi, tiền nào của đó. Lửa có lửa cho anh em, lửa tùy duyên, có lửa có tiền, lửa đến anh em nào là làm ăn có tiền nha, phong thủy mà. Rồi nay lên cho anh em 2 cây thôi, anh em nào chơi được thì chơi nha. Rồi chúc anh em xem clip vui vẻ, cho em xin một like và được lượt đăng ký nha. Bye bye anh em, chào anh em nha.